Tổng hợp những mẫu xe có giá lăn bánh thấp nhất ở từng phân khúc tại thị trường Việt Nam. Kia Morning, MG ZS, Suzuki Ertiga là những mẫu xe hiện được phân phối chính hãng tại Việt Nam và có giá lăn bánh thấp nhất ở phân khúc. Hiện tại Việt Nam thì ô tô được chia thành rất nhiều nhóm như là xe hạng A, sedan, hatchback, hạng B, CD, xe đa dụng, SUV hay là CUV và bán tải. Trong đó thì giá niêm yết của các mẫu xe cùng phân khúc có thể chênh lệch nhau hàng trăm triệu đồng và kéo theo sự khác biệt rất lớn về giá lăn bánh. Và dưới đây là những mẫu xe được phân phối chính hãng tại Việt Nam và có giá lăn bánh thấp nhất ở từng phân khúc. Và giá lăn bánh của những mẫu xe trong video này thì được tính tại Hà Nội, nơi có mức thu lệ phí trước bạ và phí đăng ký biển số là cao nhất. Các loại thuế và phí còn lại thì được tính theo đăng ký ô tô cá nhân. Đầu tiên ở phân khúc xe hạng A chính là Kia Morning MT. Bước sang thế hệ mới với hai phiên bản là GT Line và X Line thì giá niêm yết của Kia Morning tăng đáng kể. Tuy nhiên thì các biến thể của Morning đời trước vẫn đang được Thaco phân phối. Và trong đó thì Kia Morning MT hiện là mẫu xe hạng A có giá lăn bánh thấp nhất tại thị trường Việt Nam. Và với phiên bản số sàn thì Morning MT chủ yếu là hướng tới người dùng mua xe để chạy dịch vụ, với các trang thiết bị tiện nghi và an toàn bị lược bỏ đáng kể nhằm giảm giá bán để cạnh tranh. Cụ thể thì Kia Morning MT được trang bị đèn trước và đèn sau là halogen, ghế giả da, chỉnh cơ, điều hòa chỉnh cơ, vô lăng chỉnh cơ hai hướng, đầu CD và 4 loa. Đồng thời thì xe thiếu rất nhiều hệ thống an toàn cơ bản và thiết yếu như là ABS hay là EBD hay là túi khí. Về trang bị thì Kia Morning MT được trang bị động cơ 1.25 lít, công suất 86 mã lực, mô men xoắn là 1.2 Nm/m và đi kèm hộp số sàn là 5 cấp. Về giá cả thì có thể thấy rằng ở ngay trên website của Kia thì chúng ta có thể rằng hiện nay thì Kia đang bán khá nhiều các mẫu ở thị trường Việt Nam do Thaco Thượng Hải. Như bản mới nhất của 2021 đó chính là New Morning X Line, giá bán là 439 triệu đồng. New Morning GT Line thì cũng đồng giá là 429. Và các cái phiên bản đời trước của Kia với form 2013 như là Kia Morning MT, con này đang là thấp nhất thị trường với giá là 304. Đây chính là chi tiết về Kia Morning MT, con hatchback A rẻ nhất tại thị trường Việt Nam với giá là 304 triệu. Đó. Về thông số cũng như là cái tính năng của nó thì con xe này hầu như không trang bị một cái gì cả. Không có ABS, không có cân bằng điện tử EBD. Đây, chỉ có hộp số sàn thôi, 5 cấp. Bản này là bản MT rồi, Dolosi rồi. Con này thì nếu mà giá là 304 thì khi mà chúng ta đăng phí trước bạ 12% đối với ở thị trường Hà Nội thì sẽ cộng thêm là 36 triệu và phí để ra biển nữa mất thêm 20 triệu. Như vậy với thêm các khoản phí về đăng kiểm bảo trì đường bộ mất thêm khoảng 2 triệu nữa thì tổng chi phí lăn bánh con này thì nó sẽ rơi vào khoảng là 363 triệu, cũng không hề rẻ một chút nào. Chiếc xe thứ hai trong danh sách này chính là ở dòng xe sedan hay là hatchback hạng B, đó chính là chiếc Kia Sorento MT. Tại nhóm sedan hatchback hạng B gồm những mẫu xe ô tô như là Toyota Vios, Hyundai Accent, Mitsubishi Extra hay là Honda City thì phiên bản Kia Sorento MT hiện nay là sự lựa chọn có giá lăn bánh thấp nhất và giá bán dễ dàng tiếp cận cũng là ưu thế rất lớn để giúp Sorento duy trì danh chế ổn định hàng tháng. Kia Sorento MT có thiết kế nội ngoại thất hết sức đơn giản, trung tính và lực trang bị chỉ ở mức cơ bản và kích thước thì nhỏ hơn những mẫu xe cùng phân khúc. Một số option của Sorento MT gồm có đèn pha halogen, ghế xả da, chỉnh cơ,
điều hòa chỉnh cơ, đầu CD và 6 loa, ABS và EBD và có 2 túi khí. Về trang bị thì Kia Sorento MT được trang bị động cơ xăng 1.4 lít, công suất 94 mã lực, mô men xoắn 132 Nm và hộp số sàn là 5 cấp. Về giá bán của Kia Sorento MT thì đang ở trên website chính thức của Kia. Thì các bạn thể thấy rằng với giá của Kia Sorento MT thì đang giá bán là 369 triệu đồng. Đây là bản thấp nhất trong tất cả các bản Sorento. Bản Sorento MT Rossi thì nó đã cao hơn là 304. Và bản cao nhất là Kia Sorento AT Luxury thì với giá là 469 triệu đồng. Nếu tính về giá thì con Sorento này khi mà ra biển thì chúng ta sẽ mất 12% phí trước bạ, như vậy sẽ mất 44,2 triệu đồng. Tiếp theo chúng ta sẽ mất phí biển số là 20 triệu đồng và các loại phí như là đăng kiểm, bảo trì đường bộ thì sẽ rơi vào khoảng 2,4 triệu. Như vậy tổng chi phí để lăn bánh con này thì nó sẽ rơi vào khoảng là 436 triệu đó với con Sorento MT. Còn đối với phân khúc thứ ba đó chính là sedan hay là hatchback hạng C thì đó chính là Kia Cerato 1.6 MT. Và so với Hyundai Elantra giá từ 580 đến 769 triệu đồng, hay là Mazda 3 với giá từ 669 triệu đến 849 triệu đồng, hay là Honda Civic với giá từ 729 triệu đến 934 triệu đồng, hay là Toyota Corolla Altis với giá từ 733 triệu đến 763 triệu đồng, thì Kia Cerato 1.6 MT hiện đang là mẫu sedan hạng C có giá niêm yết và giá lăn bánh thấp nhất tại thị trường. Với phiên bản số sàn của Cerato thì được trang bị các tiện nghi như là đèn pha halogen dạng thấu kính, gương chiếu hậu gập chỉnh điện, có tích hợp đèn báo rẽ, vô lăng bọc da và đi kèm với nút điều khiển, ghế da thì chỉnh cơ, nút điều hòa chỉnh cơ, đầu CD và cốp mở điện. Về mặt an toàn thì Kia Cerato 1.6 MT có các hệ thống chống bó cứu phanh ABS, hệ thống phân phối lực phanh điện tử EBD và 2 túi khí. Ngoài ra thì Kia Cerato 1.6 MT thì được trang bị động cơ 1.6 lít, công suất là 128 mã lực, mô men xoắn là 157 Nm và hộp số sàn là 6 cấp. Về giá bán của Kia Cerato 1.6 MT thì tham khảo trên trang web chính thức của Kia thành công thì Kia Cerato MT 1.6 thì giá đang bán là 544 triệu đồng. Và rẻ nhất trong phòng Kia All New Cerato, còn đắt nhất chính là Kia Cerato 2.0 AT Premium. Như vậy về tính về giá để lăn bánh con Kia Cerato 1.6 MT này thì chúng ta cũng sẽ tính thêm là 12% phí trước bạ và phí là 12% thì nó sẽ rơi vào khoảng là 65,3 triệu đồng và phí ra biển là 20 triệu đồng. Đi kèm với đó là cũng có cái phí đăng kiểm, phí bảo trì đường bộ, nó rơi vào khoảng 2,3 triệu. Như vậy tổng lăn bánh của Kia Cerato 1.6 MT nó sẽ rơi vào khoảng là 632 triệu đồng. My best friend for 23. She left her body in Harvard above me. I saw no shadow. I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me, it kept me afloat. It felt like heaven had found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better through the pain.